sau này lớn lên và sẽ cùng bay đi khắp chân trời rồi bỗng nhiên một ngày trong một tháng con ước muốn khi xưa đã hóa ra con từ bao giờ mẹ cũng quên dần quên ước mơ của mẹ là gì mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no ngoài kia thế giới bao la rộng lớn còn thế giới của mẹ chính là con là niềm vui của con lớn nhà xa chuyện lại vẫn theo con nhà vui chết sân em là gì đây còn lắm những sao lần rồi con cũng có ước mơ riêng mình và con cũng cố gắng theo hết mình con đây hãy ước mơ thay phần đời